Lịch sử khẩn hoang đã hình thành ở hạ lưu sông Mekong, nghề đánh bắt cá hô một thời vang bóng. Một trong những con sông có nhiều cá hô nhất đó là Giàm Nao. Tới mùa, ngư dân dùng lưới vây bắt những con cá hô nặng hàng trăm ký. Vì vậy, chúng tôi trở lại Giàm Nao nhằm tìm rõ thực hư. Cái đoạn sông mà khóa Giàm Nao này đó là nước sâu, rồi cá hô nó dựa nhiều hơn là ở cạn. Thí dụ đây dưới cách trên 500 thước là cạn xìu à, đây lên trên voi thì sâu lắm, tới 30 mấy mà thước lận. Đây khoảng này cũng là 17 18 thước. Nhờ vậy mà nó tụ lại nhiều lắm. Có ông đó ông dằn lưới dằn câu, ông bỏ neo hoài xuống mà không đụng, thả dây hoài. Rồi có một chiếc tàu đó chìm đó, một chiếc tàu dòng xà lan chìm. Rồi rõ ràng tôi thấy tôi hết hồn luôn là gì nè. Cũng đem cần lại cẩu lên đó, lặn được rồi móc lên, cẩu rà ngang đó, rề ngang cái đó nó sụp cái chiếc xà lan nó quằn cái gì nè, quằn hụp xuống nha. Xà lan hết hồn, dĩa xả dây riết ra mới nổi xà lan lên, chứ không thôi là lúc cái mỏ luôn, bị gì không tới đất. Sâu dữ lắm, bởi cá hô nó rút về à. Vì cái ở đây là cái bún Giàm Nao nó sâu lắm, thì bắt đầu tự nhiên cái mùa này là nó về ở bún Giàm Nao này, ở tới tháng 4 tháng 5 mới hết cá, nước quay là hết cá, biên giới về là ở đây, ở cái vùng này là rất nhiều. Từ bờ sông Giàm Nao thuộc địa phận xã Bình Thủy, huyện Châu Phú, ngó qua bên kia sông là huyện Chợ Mới. Có thể thấy con sông Giàm Nao không rộng, ước chừng cây số, dân gian gọi là bún Giàm Nao. Tháng 3, tháng 4, nơi đây vào mùa nước kiệt, nhưng sông nơi đây nước vẫn chảy xiết. Phương tiện vận tải thủy cỡ lớn qua lại dập dìu, chứng tỏ sông Giàm Nao không hề cạn. Những ngư dân lâu năm ở đây cho biết, suốt chiều dài, đa số lòng sông sâu độ chừng 6 tới 7 sải nước, nhưng có nơi sâu đến 15 sải, lại nhiều vực sâu, hang hốc, nên tới mùa, cá hô thường chọn Giàm Nao làm điểm dừng trên suốt con đường thiên lý trên dòng Mekong. Anh Phạm Văn Le có hơn 20 lần bắt được cá hô trên sông Giàm Nao, kể với chúng tôi đó là những kỷ niệm đáng nhớ nhất trong đời ngư phủ của mình. Ngày đáng nhớ nhất trong những ngày đáng nhớ, anh bắt được 2 con cá hô trong ngày. Có ngày đó thì nó nằm trong cái phần Tết đó thì được 2 con, mà như bán rồi thì chiều là dính con nữa là 2 con. Trong ngày đó thì con trước thì được 90, con sau được trăm mấy. Thì thường thường mỗi năm thì như mà ở tháng 3, tháng 4 là ở đây nó nhiều. Lưới văn này bắt hay lắm, tụi nó nhào rồi ha, là bữa với 2 dính à, thì mình đem về ngay nó rồi nó hình như ghét lưới, nó nhào là lên nó có đùng nữa ha, rồi nó xuống cái đó đó. Nó dùng gì nó như nó có dùng nó lên nó xuống vậy thì nếu mình thấy nhào đó đem lưới lại là phải dính đó đó, trong vài ngày là dính, gì không bị gì nó mình độ nó có ở dưới này. Chứ hồi đó là tôi biết đó ha, là tôi biết mà cái độ luôn là từ cái khoảng này lên đến cái phá Giàm Nao là cá hô nhiều luôn, là vì cũng như là sâu, nước sâu rồi có dùng nhiều hơn nữa. Đưa chúng tôi dạo quanh một vòng trên sông Giàm Nao, từ đầu Giàm giáp sông Thiền đến đầu Giàm giáp sông Hậu. Không còn cảnh náo nhiệt như vài 10 năm trước, nhưng sự hiểm trở, nhất là tại ngã ba sông, làm chúng tôi chợt nhớ đến những chuyện ly kỳ về sự tồn tại của loài kình ngư mà dân gian lưu truyền là thủy quái. Bị đây nó sâu hơn dốc các chỗ, nó mới gom về đây mà giờ anh em mới giăng lưới được. 7-8 năm tôi giăng được đâu cũng mười mấy con à.
Tại các vực sâu của sông Mekong chảy qua, Giàm Nao được cho là khúc sông cá hô hội tụ về nhiều nhất ở địa phận Việt Nam, nên tiếng vang của nó cũng từ đó mà lấy lần. Tới mùa, ngư dân ven hai bên bờ đổ ra đánh bắt đông vui như hội. Nhiều nhất có lẽ là ngư dân Bình Thủy thuộc huyện Châu Phú. Những ngư dân lâu năm trong nghề đánh bắt cá hô ở Giàm Nao phải kể đến như Hai Tâm, Bà Nén, Tư Chạnh, Năm Hổ, Năm Thứ, Sáu Viên, Bảy Thạnh. Đến giờ nhắc lại không ai nhớ nổi mình đánh bắt được bao nhiêu cá hô, nhưng ước tính phải là vài chục con trong đời ngư phủ, nhất là vào thập niên 70, 80, 90 của thế kỷ trước. Con nói vậy chứ văn một mùa như vậy dính một hai con cá bự thôi, còn bao nhiêu thì 50, 40 mấy, 50, 60, 70 là nó tính được hai mấy con vậy thôi, chứ còn phải mà một con 160 mấy, 60 mấy không, dữ lắm đó. Trong tự nhiên, cá hô nặng đến 300 kg nên được mệnh danh là vua của các loài cá. Nhiều người còn truyền tụng với cái tên nhuộm màu thần bí, thủy quái, dù nó chưa từng tấn công ai bao giờ. Cá hô di cư theo mùa. Khi nước bắt đầu nhửng lớn, cá hô di chuyển từ hướng hạ nguồn. Lợi dụng lúc này, ngư dân Giàm Nao dùng lưới dây bắt. Rồi, khỏi cái phao luôn hả? Mình văng ngang rồi nè, bên kia cái neo, bên đây cái neo đó, rồi phao văng một hàng về nè, tới chừng mà nước đứng lớn á, phao nổi lên vậy rồi mình đi thăm thôi. Bao lâu mình mới thăm một lần? Nước con nước là không thăm đó, nước lớn thăm, nước rồng thăm. Mà nó thì nó ở có vùng, thí dụ mà nước hừng lớn rồi nó nhào bỗng con cá lên trên mặt nước luôn, đùng vậy đó, mà miễn mình đem lưới lại vài bữa thì dính. Nó có chỗ nào là nó lên vợ cho chú biết hết trơn luôn. Bởi vì con dắt nó đeo cái mang, nó đeo hết trơn mấy cái mang này nè, rồi nó nhột dữ lắm, nó nhào, nó chạy, nó nhào, nó lên trên mặt nước, nó quậy anh đánh nó quậy dữ lắm. Rồi thử ra nó quậy vậy mà chú biết nó là có ở đó rồi đó, nó nằm đó, nó quậy đó là nó xuống đây nè, nó nằm theo góc đó, nó quậy chảnh là nó xuống nằm đây, là chú đeo lưới lại căng rồi dính, không hẳn một con. Khi có một luồng cá mà bầy cá đó nó đi đó, nó đi rồi nó nhào dữ lắm. Rồi ở đây mà dòm ra mà thấy ngoài sông mà đùng rồi đó là nôn ruột chân á. Nhiều người giải thích rằng đầu giàm sông Giàm Nao, nơi giao nhau giữa ba hướng, từ thượng nguồn sông Hậu đổ về, từ phía sông Thiền chảy qua và hướng về phía Long Xuyên, nên dân gian thường gọi là khóa Giàm Nao, nơi kình ngư nhiều nhất. Dòng sâu, nước xiết, đặc biệt là dòng nước chảy xoáy, nên Giàm Nao không chỉ nguy hiểm cho tàu ghe qua lại, mà còn hiểm nguy với con người. Bởi dòng sông này xưa kia còn hiện diện nhiều loài cá dữ. Hồi đó tôi còn nhỏ cỡ khoảng 13, 14 tuổi đấy không? Tôi tắm dưới sông rồi nè, cá mập bên Mỹ Hội, khúc giặt Mỹ Hội giữa sông bên tấp là cản luôn cá mập á, tôi biết hồi đó cá mập ứng. Bởi người nào mà lội ngang sông tôi ghê rồi chết, bỏ mạng với cá mập đó, dữ lắm cá mập. Tôi hồi đó tôi trải đáy dưới sông rồi, tôi với anh Tư tôi đi bằng đêm mà trải đáy, trời em lặn trải xuống dưới trải đáy chứ.
mà cá mập nó quất vô cái đuôi vô trong ghe tôi nó cá mập á, quất vô đuôi lên trên ghe nó nhận ghe mình nữa, phải vừa đó. Bây giờ ngưng là giờ cá không có, không bắt nữa. Bây giờ bọc quá nhiều rồi đâu có văng được, gỡ không nổi. Thiên nhiên thay đổi hay do đánh bắt quá mức mà đằng đẵng nhiều năm qua, cá hô ở sông Giàm Nao hầu như vắng bóng. Thế hệ ngư dân một thời lừng lẫy với nghề săn bắt kình ngư trên khúc sông huyền thoại này cũng ở độ tuổi xưa nay hiếm mà không còn ai hy vọng các loài kình ngư sẽ trở lại khúc sông này. Vừa bủa lưới cá bông lao xuống dòng Giàm Nao xanh trong, chúng tôi luôn nghe anh Le thắc mắc không hiểu sao bây giờ cá hô lại hết. Nhiều năm nay dân bủa lưới ở Giàm Nao rất ít khi bắt được cá hô. Rồi anh tỏ vẻ trách móc, bây giờ thả lưới kéo lên toàn bọc ni lông, vừa nặng vừa làm rách lưới, nên ngư dân ai cũng ngán và sợ. Đợi con nước nhưỡng lớn để thu dàn lưới về, anh Le kể như hồi tưởng lại một thời huy hoàng mà anh cũng như nhiều ngư dân ở đây đã từng chạm mặt với cá hô. Anh cho biết mỗi khi dính lưới, cá ghìm ghìm có cảm giác thú vị lắm. Ai bắt được cá hô, cả xóm Bình Thiện đều biết và đến chia vui, rồi cúng đầu heo tạ ơn bà cậu, sau đó nhậu nhẹt linh đình. Bây giờ mùa cá hô đã qua, rồi anh hạ giọng bâng quơ. Đó cũng chính là đôi điều mà chúng tôi góp nhặt ở Giàm Nao, dòng sông thủy quái và lừng lẫy một thời.